Nữ sinh trung học 18 tuổi, trắng đẹp hơn Ngọc Trinh đam mê kỳ lạ khi ở cạnh ông giáo vừa già, xấu, lại còn thọt chân, có cuộc sống vô cùng đơn điệu. Hà tự hỏi điều gì ở thầy giáo khiến quả đào non lại say mê đến vậy. Mà không chỉ cô nữ sinh mà cả cô giáo già cùng trường cũng rất thích ông thầy số Z này. Vậy là hai người phụ nữ ngon cơm, một già một trẻ lại lao vào mà cấu xé, ghen tuông để giành nhau một củ khoai già bờ bựa. Thật hài hước. Một bộ phim cũ xì của những năm 70 hồi đó, Xô Dép sáng làm thầy giáo, chiều làm nông dân đẩy xe bò. Hà nói đẩy xe bò là đẩy con bò ra đồng làm nông thật chớ, các bạn đừng vội nhanh nhạy nghĩ lung tung nha. Sở dĩ ông phải làm nhiều việc như vậy là bởi vì ông phải nuôi mẹ già ốm đau bệnh tật. Mà các bạn biết đó, tiền viện phí thì khá là tốn kém. Mỗi sáng sớm, Xô Dép Svenden ôm con bò vắt sữa cho mẹ uống, phần sữa còn lại để bán kiếm tiền. Dù tàn tật sau một vụ tai nạn, Xô Dép vẫn nguyện làm bờ vai vững chãi chăm sóc cho mẹ mình. Vắt sữa con bò xong, ông ăn mặc đẹp đẽ đến trường gõ đầu trẻ. Hình như nhà trường đang muốn giảm biên chế vì khá khó khăn. Sáng hôm đó, nữ sinh mới nhập học bước vào. Thưa thầy, em là Cà Phê, em mới chuyển trường qua đây học, em vào đi. Hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục bài giảng Việt Nam 3 lần đại phá Mông Quân Nguyên. Đêm hôm khuya khoắt, Xô Dép sau khi xong hết việc nhà bèn qua chỗ cô giáo dâu xe để chuẩn bị bài giảng cho ngày mai. Hai thầy cô vừa soạn bài vừa lo lắng không biết đợt giảm biên chế này có tên của họ không? Hay là chúng ta chạy cửa sau để được giữ lại trường cô nhỉ? Em cũng định kiếm một suất biên chế cho chắc, chưa làm giáo viên hợp đồng như này, em lo là mình sẽ bị đuổi bất cứ lúc nào. Hay là chúng ta công khai chuyện tình cảm rồi dọn về ở với nhau cho ổn định cuộc sống anh nhỉ? Thầy giáo già thờ ơ vì ông còn bận lo mình sẽ bị đuổi việc và không thể lo lắng chi phí chạy chữa cho mẹ già ốm đau bệnh tật. Không thể đèo bồng thêm một cô vợ lúc này. Không muốn tiếp tục cuộc trò chuyện, Xô Dép tìm cách chuồn đi, mẹ anh đang bệnh, anh phải về chăm rồi bước nhanh ra cửa. Vài hôm sau, sĩ quan quân đội cùng con gái mình đến trang trại của thầy Xô Dép, ông muốn nhờ thầy chăm sóc con ngựa cái yêu thích. Người cha không hề biết rằng kể từ đây thầy không chỉ chăn con ngựa mà còn chăn luôn con gái rượu của anh ta. Em sẽ trả thầy 2 chai mỗi tháng, nhờ thầy tuốt máng cắt lông giúp Bolo nhà em trong khi cha đang dặn dò thầy cách chăm sóc em ngựa Bolo, Cà Phê quấn quýt bên con ngựa yêu của gia đình. Xong việc, người cha hối thúc con gái về nhà nhưng cô bé năn nỉ cha cho cô ở lại nhà thầy chơi với con ngựa thêm chút nữa. Thầy thấy con bé thích chơi quá nên kêu cha nó về trước để thầy chở em nó về sau. Con nhớ nghe lời thầy và chớ có quậy phá kẻo thầy oánh vô mông đó, người cha tào lao rời đi. Chơi đã đời ở nhà thầy xong, thầy chở học sinh về. Trong xe, con bé Chip hôi tò mò về sở thích của thầy mình, thầy thích gì ạ? Thầy thích đủ thứ, con ạ, thầy trả lời. Vậy thầy giỏi về cái gì nhất, giỏi vắt sữa hay giỏi đẩy xe bò hơn? Thấy con bé hỏi xoáy, đáp xoay còn hơn anh cù trọng xoay nên ông thầy rén mà nín thinh. Nhưng nó vẫn không để cho ông thầy yên, nó tiếp tục móc họng thầy mình. Nếu không giỏi hai thứ kia, chắc thầy giỏi về giảng đạo nhỉ? Ông thầy lúc này điên lắm rồi chỉ trực phun ra 2 từ để bịt miệng con bé lắm mồm. Đạo lý gì? Tầm này thì chỉ có đạo tu, con ạ. Nhưng thầy chỉ dám nghĩ bậy trong đầu, chớ có dám nói ra đâu. Nên con bé chốt hạ, em sẽ đi sâu, đi sát vô nhà thầy, để khám phá xem thầy thực sự giỏi cái gì nhất. Thì mày cứ đi đi rồi mày biết. Ngày hôm sau, thầy Xô Dép về nhà thì gặp bác sĩ Thịnh đang khám bệnh cho mẹ ông. Cảm ơn anh đã kê toa thuốc chữa vô sinh hiếm muộn cho mẹ tôi, lại còn mang đến tận nhà. Cảm ơn bác sĩ xong, thầy giáo mang đồ đạc của mình vào trong nhà thì bác sĩ nói về ông chủ tiệm thuốc Tây mới dọn đến thị trấn. Thì ra đó là cha của con bé Cà Phê, học sinh của ông thầy. Con bé Cà Phê đó có bà mẹ nghiện rượu, nên cha nó khổ sở với mẹ nó lắm. Thật tội nghiệp, con bé không có bàn tay phụ nữ chăm sóc. Tuy nhiên, Xô Dép lúc này chỉ bận tâm đến mẹ mình nên ông đổi chủ đề, hỏi thăm bác về bệnh tình của mẹ ông. Bác sĩ nói rằng bệnh của mẹ ông khó chữa lắm, càng về sau nỗi đau thể xác sẽ càng nhiều hơn. Dù rất buồn nhưng Xô Dép đành chấp nhận sống chung với căn bệnh ung thư trứng của mẹ mình. Bà lại không muốn hóa trị vì bệnh viện ở quá xa nhà mà lại lo lắng tiêu tốn tiền của gia đình khiến con trai càng vất vả. Một ngày nọ, thầy giáo về nhà thì thấy có vẻ như cô bé Cà Phê đã đến thăm con ngựa Bolo, nhưng nhìn quanh thì lại không thấy bóng dáng của cô bé đâu. Ông gọi cô như hò đò nhưng không thấy ai trả lời ông. Ông đành lê cái chân của mình, khó khăn leo lên gác xếp thì thấy con bé đang nằm trên đống rơm mềm mại. Thấy ông thầy, Cà Phê vẫn nằm ền ra nơi đó. Sao em không trả lời, sao phải trả lời? Đằng nào thầy chẳng tìm được em, con bé lém lỉnh nhìn như chọc ngoáy vào sâu trong mắt thầy. Thán phục với trí thông minh của con bé, thầy ngồi xuống bên cạnh Cà Phê. Đột nhiên, Cà Phê hỏi chỗ này có ai lên không thầy? Chẳng có ai trong nhà này đủ sức trèo lên đây, em biết đó, mẹ tôi già rồi. Nghe thấy thế, Cà Phê hớn hở ra mặt. Nó bắt đầu kế hoạch táo bạo mà mình đã ấp ủ bấy lâu.
nó vén váy lên và bắt đầu tìm cách quyến rũ Joseph. Kinh hãi và choáng ngợp với sự táo bạo và mặt dày của con bé xinh đẹp, thầy lập tức chạy khỏi nhà kho về bên cạnh bà mẹ ốm yếu của mình. Ở đó, thầy thấy cuộc sống của mình quá đỗi buồn tẻ và vô vị, thầy liền đổi ý nên lén lút quay lại nhà kho. Không chịu nổi sự dụ dỗ của cà phê, thầy đã cà rồi phê phê trên đống rơm. Người ta nói là một cái để xả xui, ai ngờ sau vụ đó ông thầy bị nghiệp quật, nhận ngay quyết định sa thải của trường vào ngày hôm sau. Họ nghi ngờ thầy chưa tốt nghiệp đại học và sử dụng bằng giả để xin việc. Dù cật lực phản đối nhưng rốt cục thầy vẫn bị nhà trường cho nghỉ việc. Cảm thấy bị vu oan, thầy rất buồn nhưng vẫn tự hào vì mình đã làm tốt vai trò trách nhiệm của một giáo viên, cống hiến cho nền giáo dục của nước nhà suốt bao năm qua. Đêm đó, thầy ngả vào vòng tay của cô giáo Jose, cô thúc giục thầy cưới cô chứ không thể đốt lò miễn phí mãi thế này. Thầy chép miệng nói rằng, anh với chồng quá cố của em, ai mạnh hơn, ai làm cho em hạnh phúc hơn. Thì ra thầy vẫn còn ghen với người chồng đã mất của cô giáo. Nghe đến đây, cô giáo cụt hứng mà rời đi, không có tâm trạng để nói về quá khứ của mình nữa. Sáng hôm sau, bác sĩ Thịnh đến thăm Joseph, gặp anh trong nhà kho, anh ta đưa cho thầy giáo một khẩu súng săn. Tôi tặng anh khẩu súng, tôi già quá không đủ sức để chơi nữa. Cảm động quá, thầy ôm bác vào lòng, rồi hào hứng lên xe lái vô rừng bắt đầu chuyến đi săn thú vị. Tối hôm đó, Joseph chơi piano cho mẹ nghe. Nhìn thấy mẹ không khỏe anh muốn gọi bác sĩ đến khám cho bà nhưng bà ngăn lại. Mẹ không sao, điều mẹ chuyên tâm là chuyện tình cảm của con. Thế con định khi nào thành gia lập thất? Con định thậm thụt với cô giáo Jose đến bao giờ? Nếu không đủ tiền cưới vợ, con cứ bán bớt một phần trang trại để trang trải. Trong những ngày cuối còn dạy tại trường, thầy nhận một mẩu giấy do nữ sinh cà phê hôm trước để lại. Giật bắn mình vì con bé bạo gan dám viết thư tình ngay trên bài thi của mình để nộp cho thầy. Thầy lén lút đi gặp con bé gấp. Thấy nó cứ ngồi im trên xe, thầy càng lo lắng, bồn chồn. Em bị sao vậy? Thầy ơi, em dính rồi. Thầy la hoảng lên khi nghe thấy tin động trời. Toát hết cả mồ hôi ngồi nhớ lại coi có lúc nào thầy quên mặc áo mưa không. Đúng rồi, cái lần đầu tiên trên đống rơm, chính là nó. Dạ thưa thầy, chính là nó, em linh cảm có con gì đang ngọ nguậy trong bụng em. Thầy bối rối, dừng xe lại cảm thấy toàn thân như thể có hàng ngàn con kiến đang bò, thầy bắt đầu đi bộ. Vậy chúng ta làm gì với đứa nhỏ bây giờ? Thầy không trả lời mà chỉ biết cắm đầu đi. Con bé cười khúc khích nhìn bộ dạng ông thầy. Trên lớp đạo mạo bao nhiêu thì bây giờ nom thầy thảm bấy nhiêu. Khi Joseph quay lại, cà phê muốn ông lại gần mình, nhưng ông sợ hãi từ chối. Cà phê không còn cách nào khác ngoài việc lợi dụng điểm yếu của ông ta, cô bắt đầu quyến rũ anh. Đúng như vậy, sự quyến rũ của cô ấy đã phá vỡ những bức tường của Joseph, khiến họ lại lao vào nhau. Thật là tội lỗi. Sáng hôm sau, ba của cà phê đến rủ thầy đi săn. Trong cuộc săn bắn, thầy cảm thấy tội lỗi vì những việc xấu xa mình đã làm với con gái anh ta. Ông cứ có cảm giác người đàn ông trước mặt biết được bí mật to đùng đen tối của mình. Đi săn cùng nhau mà không khí giữa hai người đàn ông vô cùng ngột ngạt và gây cấn. Tôi nhìn thấy một con sói tham lam thích ăn thịt cừu non, tôi sẽ bắn gãy chiêm của nó. Cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng, Joseph vẫn im lặng vì anh cảm thấy như thể những lời khó hiểu của anh ta đang hướng tới mình. May mắn thay, một lũ vịt trời xuất hiện, phá vỡ bầu không khí căng thẳng giữa hai người đàn ông. Một thời gian sau, cà phê đến thăm Joseph, mang tặng thầy chai rượu ngon nhưng thầy không dám uống tại nhà kho vì sợ mình say quá hóa dại lại bị con bé dụ dỗ. Thầy rủ cà phê đi coi con ngựa Bolo, nhưng học trò không chịu. Nó nói rằng, thay vì coi ngựa thì coi thầy vui hơn. Lần này, Joseph không dễ dàng cắn câu mà sang suốt đổi chủ đề sang chuyện khác. Mẹ em sao rồi? Thầy hỏi. Con bé ngạc nhiên trước câu hỏi bất ngờ của thầy. Cà phê phẫn nộ khi nghĩ về bà mẹ nghiện rượu của mình. Em thề sẽ không bao giờ trở thành một bà mẹ tồi tệ như bà ấy. Không từ bỏ ý định, cà phê tiếp tục dụ dỗ Joseph và cuối cùng cũng được như ý nguyện. Mỗi khi xem cảnh này Hà lại bực tức méo hiểu được, tại sao bông hoa nhài xinh đẹp thế kia, cứ phải cố đâm đầu mà cắm vào bãi cất trâu. Tình yêu thật khó lý giải. Sau cơn cuồng say, cả hai chìm vào giấc ngủ và thật không may. Cái kim trong bọc lâu ngày cùng tòi ra, việc làm của bọn họ đã bị bác sĩ Thịnh phát hiện. Thất vọng, anh bạn già đánh thức thầy giáo dạy, trong khi cà phê cứ bám lấy không buông. Chán, không muốn nhìn cảnh cặp đôi vô sỉ này nữa. Bác sĩ bỏ ra về. Ngay sau đó, Joseph gặp bác sĩ tại quán rượu địa phương, hy vọng có thể giải thích câu chuyện của mình. Tại sao anh lại có thể làm như vậy nhỉ? Nghe bạn già chất vấn, thầy giáo Joseph thú nhận về chuyện tình 4 tháng với cà phê. Thật nực cười, ông đã quá già để làm việc ấu trĩ đó. Thế còn cô giáo Jose thì anh tính sao? Anh không thể bắt cá hai tay cả đời như thế được. Tôi biết là tôi sai, nhưng khi ở cạnh cà phê, tôi thấy mình như sống lại thời trai trẻ. Tại trường, khi hai thầy cô giáo đang trò chuyện thì hai đứa trẻ, cà phê và con trai của cô giáo Jose đang chơi cùng nhau.
Nhìn kìa, chúng nó thật đẹp đôi. Ông giáo già lãnh đạm thờ ơ, muốn che giấu đi bí mật của mình về mối quan hệ sâu sắc với cà phê. Đột nhiên, con bé đến ngồi cùng thầy cô của mình. Con trai cô thật dễ thương, hình như bạn ấy không thích cô ở cạnh thầy Joseph. Trong khi chia sẻ suy nghĩ của mình, cà phê tán tỉnh Joseph dưới gầm bàn. Đâu dễ bị dụ, thầy trợn mắt đuổi con bé đi chỗ khác chơi, cho người lớn nói chuyện. Cà phê xin lỗi, rồi tiêu nghỉu ra về. Ngay sau bữa tiệc, Joseph chở Jose về nhà, cô giáo bày tỏ rằng bà thích con bé cà phê, muốn nhắm nó cho con trai bà. Thấy thầy im lặng không nói gì, bà giáo muốn mời thầy vô nhà vui vẻ một chút nhưng thầy từ chối. Bất chấp lời van xin của cô giáo góa bụa, thầy kiên quyết lái xe đi, khiến người phụ nữ khó chịu. Thầy đi không hề nhìn lại, chạy thẳng về nhà với mẹ. Nửa đêm hôm đó, mẹ anh trở bệnh nặng, anh muối mặt quay lại nhờ cô giáo già giúp đỡ. Thầy sợ bệnh cúm của thầy lây sang me, làm bà yếu hơn. Dù vẫn còn rất nhiều hờn dỗi vì bị chối từ nhưng cô giáo vẫn đồng ý sang giúp. Trước khi đi cô buông lời cay đắng, không phải anh liệt cả mấy tháng rồi sao? Đâu phải đến bây giờ mới bệnh. Ít ra tôi cũng đã làm được một vài điều tuyệt vời trước khi già hơn rồi chết. Vậy còn điều gì mà anh muốn làm trước khi chết không? Có chứ, tôi chưa từng đam mê cùng em trên biển vào ban ngày. Tôi còn muốn đi du lịch khắp thế giới trước khi đôi chân này không còn sức để bước đi. Và điều làm tôi đau lòng nhất là em luôn đắm chìm trong nỗi đau của quá khứ. Khi nghe người tình bộc lộ nỗi bất an của mình trong mối quan hệ của hai người, họ lao vào nhau sau bao ngày xa cách. Vài hôm sau, mẹ Joseph qua đời. Kết thúc buổi lễ, cô giáo ngồi xem thiệp chia buồn thì phát hiện ra lá thư của cà phê. Sau khi xem xong, cô giáo rớt nước mắt vội vã rời khỏi nhà. Lê bước chân nặng nề, cô giáo đến gần người đàn ông và đưa cho anh bức thư. Lá thư là bằng chứng về sự không chung thủy của anh. Thật đau đớn khi biết người mình yêu âm thầm phản bội, lại còn làm điều ấy với một con bé đáng tuổi con mình. Cô giáo sụp đổ đánh chửi thầy Joseph, dù thầy cũng như bao người đàn ông khác luôn mồm biện minh cho sự tham lam của mình. Khi ông thầy ngã xuống cũng là lúc cô giáo tự giải thoát bản thân khỏi mối quan hệ với anh ta. Ông giáo già kiệt sức nằm trên sàn, rồi cà phê đến thăm ông. Mặc dù mất phương hướng nhưng Joseph vẫn ngồi dậy nói với cô rằng Jose đã phát hiện ra chuyện ngoại tình của họ. Thay vì an ủi người đàn ông, con bé vui mừng ra mặt. Vậy thì thầy hãy lấy em đi, nghe ý tưởng vô lý của cà phê. Joseph cố gắng thoát khỏi vòng tay của cô gái. Cà phê để anh một mình trên sàn nhà lạnh lẽo và đi lên cầu thang. Không lâu sau, Joseph leo lên cầu thang tìm kiếm cô gái. Vào phòng, cà phê lại cố gắng quyến rũ người đàn ông, nhưng Joseph chối từ, khẳng định anh chỉ yêu cô giáo Jose. Rồi thầy sẽ phải hối hận, con bé hét lên giận dữ rồi bỏ đi. Nhìn bức tranh bị vỡ nát trên tường, ông giáo già nhận ra điều ý nghĩa của cuộc đời ông. Ông không thể sống thiếu Jose. Joseph đến thăm nhà Jose, hy vọng hàn gắn mối quan hệ tan vỡ của họ. Anh thừa nhận anh lo ngại rằng mình sẽ không đủ tốt bằng chồng em. Anh đã không biết em đã yêu và hy sinh cho anh nhiều đến giường nào. Cô giáo đuổi ông giáo già đi nhưng Joseph vẫn ngoan cố ở lại và nằm trên ghế sofa của cô. Sáng hôm sau, ông giáo già có một cuộc trò chuyện với con trai của người tình. Cậu bé tỏ ra rất ghét ông. Nhưng sau một hồi chuyện trò nút thắt trong hai người đàn ông cùng được mở, cậu bé cảnh báo với thầy giáo rằng ba của cà phê sẽ trả thù thầy vì thầy đã chạm vào con gái của ông ta. Nhờ lời cảnh báo kia, Joseph chuẩn bị súng săn và tìm nơi ẩn náu trong bụi cỏ khô. Anh phát hiện một con sói gần trang trại, định bắn nó nhưng rồi Joseph đổi ý. Đột nhiên, ông thấy ba của cà phê đến, không mang theo vũ khí. Ông đi cùng với mẹ của cà phê. Mời hai vợ chồng vào nhà, người đàn ông hỏi thầy giáo có ý định cưới con gái mình không, hay chỉ vui chơi qua đường. Thầy thú nhận thầy bị ép buộc trong trò chơi này. Và người thầy yêu thật lòng là cô giáo Jose. Thật bất ngờ, ba mẹ của cô gái cũng đồng tình rằng họ cũng không hiểu con gái mình nghĩ gì mà làm những điều sai lầm như vậy. Ba người lớn nhìn nhau buồn bã. Thầy cũng thừa nhận mình có một phần sai lầm khi không thể làm chủ được bản thân. Sau khi ba mẹ cà phê ra về, con bé mò đến trang trại của thầy. Bây giờ, thầy có chịu cưới em không? Cô yêu cầu người đàn ông làm rõ liệu anh có cưới cô hay không, vì cô tin rằng anh yêu cô. Tuy nhiên, Joseph từ chối và giải thích rằng họ không hợp nhau. Đối với anh ấy, sẽ chẳng có kết quả gì nếu cô ấy tiếp tục theo đuổi mối quan hệ bị cấm đoán của họ. Khi cà phê vẫn cố chấp, Joseph thẳng thắn nói với cô rằng anh chỉ lợi dụng cô thôi. Đau lòng, cà phê hôn anh lần cuối. Em xin lỗi, vì em đã lỡ làm điều tồi tệ với anh, rồi chỉ về phía nhà kho. Đúng thật là nhà kho đang bốc cháy. Joseph cố gắng cứu các con vật trong đó. Nhưng lúc này trong kho chỉ có mình con ngựa yêu thích của cà phê đang vật lộn với đám cháy. Dù đã cố gắng cứu nó, nhưng cuối cùng Bolo vẫn không qua khỏi. Hoang mang trong nước mắt, thì ra vì muốn trả thù, cà phê vô tình đốt cháy Bolo. Cô bé hối hận vô cùng. Thầy Joseph chỉ biết ngồi bên cạnh an ủi con bé. Sáng hôm sau, thầy giáo già quyết định gom hết tiền qua nhà hỏi cưới cô giáo Jose.
Sojek thừa nhận rằng khi anh bắt đầu ngoại tình với cà phê, anh muốn tìm kiếm sự mới mẻ trong đời sống nhàm chán của mình. Nhưng chính cái đêm say mê với Jose trước khi mẹ anh qua đời, anh nhận ra rằng mình yêu cô hơn bất cứ điều gì. Cảm động với bày tỏ của bạn trai, cô giáo tha thứ cho anh và cũng là vì muốn sống thật với cảm xúc của mình. Một thời gian sau, cặp đôi đến một bãi biển dự định sống một cuộc đời đầy đam mê và hoang dã tại đây. Em ơi, có bao nhiêu? 60 năm cuộc đời, vậy nên được sống là một món quà và hãy sống thật ý nghĩa trong từng phút giây nhé các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem kênh, năn nỉ đó, hãy like, share và đăng ký để Hà có thêm động lực để làm thêm nhiều phim hay phục vụ 500 anh chị em nhé. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.